Xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã đến với kênh của mình Viva Rosay. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc một chiếc túi đựng bút hoặc đựng kim móc với họa tiết vặn thân như thế này. Ok, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu luôn nha. Thì chất liệu đây mình sử dụng đó là len miêu bò nặng 50g một cuộn, và ở đây thì các bạn cần phải có một cuộn. Và kim móc đây mình dùng có độ dày đó là 3.5mm. Bước đầu đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần đáy túi, và để móc trước hết đó là các bạn cần phải lấy mũi đầu tiên, và cụ thể cách lấy mũi đầu tiên sẽ là như sau. Trước hết đó là các bạn sẽ căng len ra như thế này, sau đó các bạn sẽ dùng kim móc bón qua len một vòng. Sau khi mà các bạn đã tạo được một phần lỗ như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua phần lỗ như thế này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi đầu tiên như thế này rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ gài lên tổng cộng là 11 mũi móc xích. Và sau khi mà các bạn đã gài lên đủ 11 mũi móc xích rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc lên dòng thứ nhất. Và để móc dòng thứ nhất, trước hết đó là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích nữa. Sau đó thì các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là bỏ qua chân mũi đầu tiên, đâm kim móc vào chân mũi thứ hai này, móc liên tục 2 mũi móc đơn cùng một chân. Tiếp theo đó với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ làm lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ hai bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này và móc thêm 3 mũi móc đơn cùng một chân. Sau khi mà các bạn đã tăng mũi xong rồi, tiếp tục đó là các bạn sẽ xoay qua các chân mũi nằm ở phía bên tay trái, đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tăng mũi cho phần đầu thứ nhất bằng cách là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi cuối cùng này, móc thêm 2 mũi móc đơn cùng một chân nữa. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ nhất, và tổng số chân mũi mà các bạn đang có là 28. Và để kết thúc dòng thứ nhất thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên là nằm ở đây, kéo len qua và móc một mũi dời. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ nhất rồi thì các bạn đã móc xong phần đáy túi, và bắt đầu từ dòng thứ hai này trở đi thì các bạn sẽ chuyển qua móc phần thân túi. Và để móc trước hết là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ làm lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng là nằm ở đây. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, để kết thúc dòng thứ hai thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ ba, và để móc dòng thứ ba trước hết là các bạn sẽ gài lên một mũi móc xích, sau đó thì các bạn sẽ xoay vào mặt trong của phần móc. Tiếp theo đó, bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng là nằm ở đây. Thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ ba, và để kết thúc dòng thứ ba thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ chuyển qua móc lên dòng thứ tư, và để móc dòng thứ tư trước hết là các bạn sẽ gài lên 2 mũi móc xích, sau đó xoay ra mặt ngồi của phần móc. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên này và móc lên một mũi móc kép. Tiếp tục đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ ba của dòng thứ hai và móc lên một mũi móc kép luồn phía trước. Và cụ thể cách móc mũi móc kép luồn phía trước sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ quấn len quanh kim một vòng, sau đó đâm kim móc về phía sau, tiếp tục đâm kim móc ngược về lại phía trước của chân mũi thứ ba. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo len qua và móc lên một mũi móc kép.
Như vậy là các bạn đã có được một mũi móc kép luôn phía trước rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ tiếp tục đâm kim móc ngược về lại phía sau của chân mũi thứ hai thuộc dòng thứ hai và móc lên một mũi móc kép luôn phía trước nữa, và cách móc sẽ tương tự giống như là mũi móc kép luôn phía trước thứ nhất mình đã hướng dẫn. Như vậy là các bạn đã có được cụm xoắn đầu tiên rồi. Bước tiếp theo bắt đầu từ chân mũi thứ tư này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 10 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 10 rồi, bước tiếp theo đến cụm xoắn thứ hai là các bạn sẽ móc ở chân mũi thứ 11 và chân mũi thứ 12 của dòng thứ hai, và cách móc sẽ tương tự giống như là cụm xoắn thứ nhất mình đã hướng dẫn. Như vậy là các bạn đã có được cụm xoắn thứ hai rồi. Tiếp tục bắt đầu từ chân mũi thứ 13 của dòng thứ ba này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc kép, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi cuối cùng rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ tư và không tính chân mũi mà các bạn đã gầy lên 2 mũi móc xích, chỉ tính các chân mũi mà các bạn móc lên bằng cái mũi móc kép và mũi móc kép luôn phía trước, thì tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 28. Và để kết thúc dòng thứ tư thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 5. Và bắt đầu từ dòng thứ 5 này trở đi thì các bạn sẽ lặp lại cái bước xen kẽ theo thứ tự của dòng thứ 3 và dòng thứ tư như mình đã hướng dẫn. Và tổng số chân mũi sau khi mà các bạn móc xong cho mỗi dòng sẽ luôn được giữ nguyên là 28 chân mũi, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 19 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 19 rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 20, và để móc dòng thứ 20 trước hết đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó xoay ra mặt ngồi của phần móc. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ làm lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 20 rồi và để kết thúc dòng thứ 20 thì các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên và móc một mũi dời. Sau đây các bạn sẽ kết mũi lại bằng cách là móc lên một mũi móc xích, kéo lên ra một đoạn và dùng kéo cắt đi phần đoạn len thường này cho mình. Và như vậy là các bạn đã móc xong phần thân túi rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần nắp túi. Và để móc trước hết là các bạn cần phải xác định được vị trí mà các bạn móc phần nắp túi nằm ở phần miệng túi, cụ thể là nằm từ chân mũi thứ 16 cho đến hết chân mũi thứ 27. Và sau khi mà các bạn đã xác định được vị trí rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ bước vào và móc phần nắp túi cho mình. Và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 16 này, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 16 này cho mình. Tiếp theo đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích. Và bắt đầu từ chân mũi thứ 16 này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi thứ 27 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết chân mũi thứ 27 rồi thì các bạn đã móc xong dòng thứ nhất và tổng số chân mũi giờ các bạn đang có là 12. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ hai, và để móc dòng thứ hai trước hết là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay vào mặt trong của phần móc. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết chân mũi cuối cùng. Và sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ hai rồi, với cái dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại cái bước xen kẽ của dòng thứ nhất và dòng thứ hai như mình đã hướng dẫn, và các bạn sẽ lặp lại cho đến hết dòng thứ tư thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ tư rồi thì tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 5. Ở dòng thứ 5 này mỗi một bên phần rìa các bạn sẽ giảm đi một chân mũi, và cụ thể cách móc sẽ là như sau. Đầu tiên đó là các bạn sẽ gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ra mặt ngồi của phần móc. Tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo lên qua lần thứ nhất, sau đó thì đâm kim móc vào chân mũi thứ hai, kéo lên qua lần thứ hai. Sau khi đã có 3 đầu len trên cùng kim móc như thế này rồi thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo lên qua 3 đầu len này cho mình.
Như vậy là các bạn đã giảm xong một chân mũi rồi. Với các chân mũi còn lại thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến khi nào mà còn lại hai chân mũi cuối cùng thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Sau khi mà các bạn đã móc dòng thứ 5 và còn lại hai chân mũi như thế này rồi thì bước tiếp theo đó là các bạn sẽ giảm đi một chân mũi, và cách giảm mũi sẽ tương tự giống như là phần rì nằm ở phía bên tay phải mình đã hướng dẫn. Và như vậy là các bạn đã móc xong dòng thứ 5 rồi, và tổng số chân mũi dao các bạn đang có là 10. Tiếp tục đó là các bạn sẽ móc lên dòng thứ 6. Ở dòng thứ 6 này thì các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình bằng cách là gầy lên một mũi móc xích, sau đó thì xoay ngược phần móc lại. Và bắt đầu từ chân mũi đầu tiên này trở đi thì các bạn sẽ đâm kim móc vào mỗi một chân mũi và móc lên mỗi một mũi móc đơn. Sau khi mà các bạn đã móc xong dòng thứ 6 rồi, với cái dòng còn lại các bạn sẽ lặp lại cái bước xen kẽ của dòng thứ 5 và dòng thứ 6 như mình đã hướng dẫn. Đó là đối với dòng lẻ thì các bạn sẽ giảm mũi ở hai bên phần rì, còn đối với dòng chẵn thì các bạn sẽ giữ nguyên số chân mũi cho mình, và các bạn sẽ lặp lại cái bước như vậy cho đến hết dòng thứ 8 thì mình sẽ tiếp tục hướng dẫn các bạn nha. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ chuyển qua móc phần viền nắp túi. Và ở phần nắp túi này gồm có 3 cạnh, thì để móc được phần viền thì các bạn sẽ móc từ cạnh thứ nhất đến cạnh thứ hai và cuối cùng là cạnh thứ ba. Thì đầu tiên đó là mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cạnh thứ nhất trước nha. Thì để móc trước đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 15 của phần miệng túi, sau đó dùng len và lấy mũi đầu tiên. Tiếp theo đó là các bạn sẽ kéo mũi đầu tiên mà các bạn vừa mới gầy qua chân mũi thứ 15 này cho mình. Và ở cạnh thứ nhất của phần nắp túi này, mỗi một dòng sẽ tương ứng với lại là một chân mũi. Thì trước hết đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi đầu tiên, kéo len qua, sau đó thì các bạn sẽ quấn len quanh kim một vòng. Sau đó thì các bạn sẽ dùng kim móc kéo len qua hai đầu len này cho mình. Như vậy là các bạn đã có được một mũi viền đầu tiên rồi. Với các mũi viền còn lại cách móc cũng sẽ tương tự giống như là mũi viền đầu tiên mình đã hướng dẫn. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ nhất nha. Sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ nhất rồi, tiếp theo đó là đến cạnh thứ hai là gồm có 8 chân mũi, thì các bạn sẽ móc lên đủ là 8 mũi viền. Và sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ hai rồi, tiếp tục là đến cạnh thứ ba thì các bạn sẽ móc tương tự giống như là cạnh thứ nhất. Và mình sẽ gặp lại các bạn sau khi mà các bạn đã móc xong cạnh thứ ba nha. Sau khi mà các bạn đã móc đến hết cạnh thứ ba rồi, bước tiếp theo đó là các bạn sẽ đâm kim móc vào chân mũi thứ 28 của phần miệng túi và móc một mũi dời. Sau đây các bạn sẽ kết len lại cho mình. Như vậy là các bạn đã móc xong phần nắp túi rồi. Bước tiếp theo đó là các bạn sẽ khâu một cặp nút bóp vào phần nắp túi và thân túi. Và bước cuối cùng đó là các bạn sẽ gắn phần nơ vào phần nắp túi. Và cụ thể cách gắn sẽ là như sau. Ok, như vậy là các bạn đã hoàn thành xong một chiếc túi đựng bút hoặc đựng kim móc với họa tiết vặn thừng như thế này rồi. Mình chúc các bạn sẽ thành công và sản phẩm các bạn làm ra nha. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video sau. Bye bye and see you.